Trong video trước, bạn đã thấy cách tập phát triển và tập kiểm tra của bạn nên đến từ cùng một phân phối, nhưng chúng nên lớn đến mức nào? Các hướng dẫn về cách thiết lập tập phát triển và tập kiểm tra của bạn đang thay đổi trong kỷ nguyên học sâu. Hãy xem xét một số thực tiễn tốt nhất. Bạn có thể đã nghe nói về quy tắc ngón tay cái trong học máy là lấy tất cả dữ liệu bạn có và sử dụng tỷ lệ 70-30 để chia thành tập huấn luyện và tập kiểm tra. Hoặc nếu bạn phải thiết lập tập huấn luyện, tập phát triển và tập kiểm tra, có thể bạn sẽ sử dụng 60% cho huấn luyện và nói 20% cho phát triển và 20% cho kiểm tra. Trong các thời đại trước của học máy, điều này là khá hợp lý. Đặc biệt là khi kích thước tập dữ liệu nhỏ hơn. Vì vậy, nếu bạn có 100 ví dụ tổng cộng, quy tắc ngón tay cái 70-30 hoặc 60-20-20 này sẽ khá hợp lý. Hoặc nếu bạn có 1.000 ví dụ, có thể nếu bạn có 10.000 ví dụ, những kinh nghiệm này không phải là không hợp lý. Nhưng trong kỷ nguyên học máy hiện đại, chúng ta đã quen làm việc với kích thước tập dữ liệu lớn hơn nhiều. Vì vậy, giả sử bạn có 1 triệu ví dụ huấn luyện, có thể khá hợp lý khi thiết lập dữ liệu của bạn để bạn có 98% trong tập huấn luyện, và 1% cho phát triển và 1% cho kiểm tra. Tôi sẽ sử dụng D và T để viết tắt tập phát triển và tập kiểm tra. Bởi vì nếu bạn có 1 triệu ví dụ, thì 1% trong số đó là 10.000 ví dụ, và đó có thể là quá đủ cho một tập phát triển hoặc cho một tập kiểm tra. Vì vậy, trong kỷ nguyên học sâu hiện đại, nơi đôi khi chúng ta có tập dữ liệu lớn hơn nhiều, việc sử dụng ít hơn nhiều so với 20 hoặc 30% dữ liệu của bạn cho tập phát triển hoặc tập kiểm tra là hoàn toàn hợp lý. Và bởi vì các thuật toán học sâu có một sự khao khát dữ liệu rất lớn, tôi thấy rằng các vấn đề chúng ta có tập dữ liệu lớn thì một phần lớn hơn nhiều của nó được đưa vào tập huấn luyện. Vậy, còn tập kiểm tra thì sao? Hãy nhớ mục đích của tập kiểm tra của bạn là sau khi bạn hoàn thành việc phát triển một hệ thống, tập kiểm tra sẽ giúp bạn đánh giá hệ thống cuối cùng của bạn tốt như thế nào. Vì vậy, hướng dẫn là đặt tập kiểm tra của bạn đủ lớn để mang lại độ tin cậy cao về hiệu suất tổng thể của hệ thống của bạn. Vì vậy, trừ khi bạn cần có một thước đo rất chính xác về mức độ hoạt động của hệ thống cuối cùng của bạn, có thể bạn không cần hàng triệu ví dụ trong tập kiểm tra của bạn. Và có thể đối với ứng dụng của bạn, nếu bạn nghĩ rằng có 10.000 ví dụ mang lại cho bạn đủ tự tin về hiệu suất cuối cùng, hoặc có thể 100.000 hoặc bất cứ điều gì, đó có thể là đủ. Và điều này có thể ít hơn nhiều, chẳng hạn 30% của tập dữ liệu tổng thể của bạn, tùy thuộc vào lượng dữ liệu bạn có. Đối với một số ứng dụng, có thể bạn không cần độ tin cậy cao về hiệu suất tổng thể của hệ thống cuối cùng của bạn. Có thể tất cả những gì bạn cần là tập huấn luyện và tập phát triển. Và tôi nghĩ rằng không có tập kiểm tra có thể không sao. Trên thực tế, những gì đôi khi xảy ra là mọi người đã nói về việc sử dụng các phần chia huấn luyện, nhưng những gì họ thực sự làm là lặp lại trên tập kiểm tra. Vì vậy, thay vì một tập kiểm tra, những gì họ có là một phần chia phát triển huấn luyện và không có tập kiểm tra. Nếu bạn thực sự điều chỉnh theo tập này, tập phát triển này hoặc tập kiểm tra này, tốt hơn là gọi nó là tập phát triển. Mặc dù tôi nghĩ rằng trong lịch sử của học máy, không phải ai cũng hoàn toàn rõ ràng và hoàn toàn nghiêm ngặt về việc gọi nó là tập phát triển khi nó thực sự nên được coi là tập phát triển. Nhưng nếu tất cả những gì bạn quan tâm là có một số dữ liệu để huấn luyện và có một số dữ liệu để điều chỉnh, và bạn sẽ gửi hệ thống cuối cùng bất kể và không lo lắng quá nhiều về việc nó thực sự làm như thế nào, tôi nghĩ rằng sẽ lành mạnh hơn nếu chỉ gọi nó là tập phát triển đã được huấn luyện và thừa nhận rằng bạn không có tập kiểm tra. Điều này hơi bất thường. Tôi chắc chắn không khuyến nghị không có tập kiểm tra khi tôi xây dựng một hệ thống. Tôi thấy yên tâm khi có một tập kiểm tra riêng biệt mà bạn có thể sử dụng để có được ước tính không thiên vị về mức độ hoạt động của nó trước khi bạn gửi nó. Nhưng nếu bạn có một tập phát triển rất lớn để bạn nghĩ rằng bạn sẽ không quá khớp tập phát triển quá tệ, có lẽ không hoàn toàn vô lý khi chỉ có một tập phát triển đã được huấn luyện, mặc dù đó không phải là những gì tôi thường khuyên.
Vì vậy, để tóm tắt, trong kỷ nguyên dữ liệu lớn, tôi nghĩ rằng quy tắc ngón tay cái cũ về tỷ lệ 70-30, điều đó không còn áp dụng nữa. Và xu hướng là sử dụng nhiều dữ liệu hơn để huấn luyện và ít hơn cho phát triển và kiểm tra, đặc biệt là khi bạn có tập dữ liệu rất lớn. Và quy tắc ngón tay cái thực sự là cố gắng đặt tập phát triển đủ lớn cho mục đích của nó. Đó là giúp bạn đánh giá các ý tưởng khác nhau và chọn thuật toán A hay B tốt hơn. Và tập kiểm tra, mục đích của tập kiểm tra là giúp bạn đánh giá các bộ phân loại cuối cùng của bạn. Bạn chỉ cần đặt tập kiểm tra của mình đủ lớn cho mục đích đó và có thể ít hơn 30% dữ liệu của bạn. Vì vậy tôi hy vọng điều đó đưa ra một số hướng dẫn và một số gợi ý về cách thiết lập tập phát triển và tập kiểm tra của bạn trong kỷ nguyên học sâu. Tiếp theo, hóa ra đôi khi, giữa một vấn đề học máy, bạn có thể muốn thay đổi số liệu đánh giá của mình hoặc thay đổi tập phát triển và tập kiểm tra của bạn. Hãy nói về thời điểm bạn có thể muốn làm điều đó.